Trời má, tao là fan của LCK LPL. Đội của tao vào tới trận chung kết của World mà lại để thua. Tao buồn quá chúng mày ơi. Im mồm đi, bọn tao còn không thắng nổi một trận nào đây này. Bọn tao thậm chí còn đéo thể lết qua được vòng bảng. Ôi trời, đội tao thích nó chỉ về nhì thôi. Mày câm mẹ mồm, đội chúng mày ít ra vẫn còn được chơi để thằng ngu ạ. Đó chỉ là một phần độc thoại tương đối hài hước nhưng cũng đầy sự châm biếm, mỉa mai và cả bất lực của streamer nổi tiếng châu Âu, Kedro. Sau khi chứng kiến Mcoy, hạt giống số 1 LEC thi đấu như mơ ngủ trước CFO, đối thủ vốn được đánh giá thấp hơn họ, chuột cha cũng phải tuyệt vọng vì chẳng thể hiểu nổi Mcoy đang làm gì. Và quả thực sự lo lắng của Kedro không hề thừa thãi, bởi sau cùng đại diện mạnh nhất của LEC đã phải về nước sau thất bại 1-3. Một kết quả gây sốc với bất kỳ ai khi nhìn vào tỷ số, nhưng nó là điều hoàn toàn nằm trong tầm suy nghĩ của những khán giả đã theo dõi loạt BO5 này. Vậy là cả hai đại diện châu Âu, G2, Mcoy đều khăn gói rời giải với một loạt thành tích đáng quên. Đâu rồi một LEC từng xưng bá tại MSI, đâu rồi một LEC từng thách thức những gã khổng lồ đến từ Trung Hàn, đâu rồi bản chất của một khu vực được đánh giá là đứng thứ 3 thế giới. Thậm chí ở thời điểm hiện tại, thật khó lòng tìm ra được đại diện nào từ LEC đánh bại được những đội tuyển hàng đầu tại LCS, kỳ phùng địch thủ khu vực truyền kiếp của họ. Vậy vì đâu châu Âu lại ra nông nổi này? Nhìn lại chặng đường lịch sử, LEC với tiền thân là EU LCS từng là một trong 3 khu vực quyền lực nhất thế giới. Không ai có thể phủ nhận ánh hào quang của họ khi Fnatic đã đưa lá cờ châu Âu lên đỉnh vinh quang tại World lần đầu tiên năm 2011. Họ không chỉ vô địch mà còn mở ra một chương sử mới nơi châu Âu không còn là vùng đất đứng ngoài cuộc chơi toàn cầu. Gần 10 năm sau, Fnatic lại tiếp tục làm dậy sóng thế giới. Nhưng ánh hào quang chỉ thực sự đến vào năm 2019 với G2, thế hệ vàng đích thực của châu Âu. Một đội hình được ví như dàn giao hưởng với mỗi thành viên là một nhạc công tài hoa. Prost đổi vai, Caps hóa thần, Wonder trỗi dậy, Jankos bản lĩnh và Mikkix ổn định. G2 năm đó vô địch LEC, MSI vào đến chung kết của World, chỉ còn thiếu đúng một chức vô địch nữa để hoàn thành được Grand Slam trong kỷ nguyên hiện đại. Họ dù đã không thể giành thắng lợi trong trận đấu cuối cùng, nhưng dấu ấn mà họ đã tạc vào sử sách liên minh huyền thoại vô cùng rực rỡ. Trong suốt những năm tháng đó, LEC tuyệt nhiên không bao giờ lép vế trước LCS. Kể từ thuở ban sơ của tựa game, hai khu vực châu Âu và Bắc Mỹ vốn dĩ đã kèn cửa nhau như kỳ phùng địch thủ, song LCS luôn là người hụt hơi. Những đại diện tiêu biểu nhất của họ như Cloud9 thường chỉ vừa đủ tốt để vượt qua vòng bảng, rồi bị loại gọn gàng ở knockout. Liquid, hay còn được gọi bằng cái tên đầy mỉa mai là Quốc Điền, chưa bao giờ lọt nổi vào top 8 thế giới. Trong khi đó G2, Fnatic, Mad Lions, thậm chí là Origin thời kỳ đỉnh cao đều từng khiến thế giới phải ngoái nhìn. Thế nhưng, ánh hào quang đó đang dần bị lớp bụi thời gian che mờ. Kể từ khi Riot thay đổi thể thức thi đấu tại World và MSI, LEC không những không thích nghi mà còn tụt hậu. Tại World, kết quả thi đấu của các đội ngày càng đáng báo động. Họ không thể vượt qua được thể thức Thụy Sĩ, thể thức vốn được thiết kế để cứu các đội có tiềm năng, nhưng khởi đầu chệch choạc. Không chỉ vậy, những thất bại trước các đối thủ dưới cơ đang trở thành điều bình thường. Năm 2023, NRG, hạt giống số 1 Bắc Mỹ, thắng liền hai đại diện của LEC là Mad Lions và G2 để hiên ngang vào tứ kết. Năm 2024, Mad Lions coi còn bẽ bàng hơn khi bị loại sau các trận thua trước PSG Talent và GAM. MSI, nơi từng được xem là sân chơi gỡ gạc danh dự, đã không còn làm mảnh đất hứa với các đại diện châu Âu. G2 luôn là lá cờ đầu, nhưng năm nay họ cũng không còn là chính mình. Bị loại sau hai loạt BO5 tại vòng phân nhánh, G2 rời giải trong một thế trận đầy bạc nhược, đặc biệt là thất bại trước FlyQuest, đại diện số 1 LCS, dù Caps đã gồng gánh đến tuyệt vọng. Mcoy, hạt giống số 1 LEC thậm chí còn rơi vào cảnh ngộ bi thảm hơn khi bị loại bởi CFO, đội tuyển vốn bị đánh giá thấp nhất trong 8 đội tham dự vòng phân nhánh và rời giải không kèn không trống. Tổng thể, đây có thể xem là bộ mặt bạc nhược nhất của LEC tại một kỳ MSI nhiều năm trở lại đây. Một hồi chuông cảnh báo không chỉ với G2, cho Mcoy mà cho toàn bộ cấu trúc vận hành của khu vực này. Meta MSI 2025 cũng như toàn bộ các giải quốc tế gần đây đều xoay quanh một triết lý không mới nhưng hiệu quả tuyệt đối. Đội mạnh không phải là đội có nhiều ngôi sao nhất, mà phải là đội phối hợp ăn ý nhất. Từ khâu kiểm soát bản đồ, ra vào giao tranh cho tới triển khai lợi thế, mọi yếu tố cần sự đồng điệu, ăn khớp đến từng giây giữa các vị trí. LCK và LPL làm điều này một cách gần như tuyệt đối. Họ có một hệ thống huấn luyện đầy chiều sâu, có định hướng chiến thuật rõ ràng theo từng mùa giải, có một mô hình vận hành đội tuyển bài bản. Trong khi đó LEC lại đang loay hoay trong việc xác định mình là ai. Họ có thể đánh hổ báo như LPL,
nhưng lại thiếu đi độ sắc bén, có thể thử kiểm soát như LCK nhưng lại rất vụng về. Tất cả chỉ dừng lại ở mức sao chép về mặt hình thức, chứ không thể nào chạm tới bản chất. Sự thiếu nhất quán trong lối chơi khiến các đội LEC luôn bị lạc nhịp khi ra quốc tế, dễ bị cuốn theo ván đấu, thiếu khả năng reset tâm lý sau một pha giao tranh thua và gần như không thể thiết lập thế trận chủ động khi gặp các đội nhóm đầu LCK hay LPL. Đã từng có một LEC rất biết cách khiến người khác bất ngờ với những lựa chọn dị nhưng cực kỳ hiệu quả. Và đây cũng được coi là bản sắc, đặc sản từ những đội tuyển châu Âu. Đáng lẽ ra, điều này phải được các đội LEC tận dụng triệt để trong chế độ Phillies Wrap. Thế nhưng, FlyQuest hay CFO còn làm tốt hơn. Tuy nhiên nói đi cũng phải nói lại, bài có hay đến đâu, chiến thuật xuất sắc tới nhường nào mà nhân sự vận hành không đủ tốt thì mọi thứ cũng vô nghĩa. Và đây cũng là nguyên nhân thứ hai mà chúng tôi muốn đề cập tới khi nói về sự thất thế của LEC. Nếu nhìn vào đội hình của các đại diện LEC tại MSI, người ta không còn cảm nhận được khí chất của một khu vực từng nằm top 3 thế giới. Tài năng là một chuyện, nhưng thành thật mà nói, lứa tuyển thủ mới của châu Âu chưa đủ trình, chưa đủ bản lĩnh, chưa từng nếm trải những thất bại đau đớn đến mức phải cắn răng mà lớn lên. Những cái tên như Jojo, Skumon, Labrov không thiếu kỹ năng nhưng quá thiếu trải nghiệm đỉnh cao. Họ dễ vỡ vụn khi bị khai thác tâm lý, dễ mất phương hướng khiến cho trận đấu bị lạc nhịp và gần như không có khả năng dẫn dắt tập thể trong những tình huống nghẹt thở. So với thế hệ trước, sự khác biệt một trời một vực. Khi nhìn vào một G2 2019, người ta thấy cả một thế hệ chơi với cái đầu lạnh và trái tim rực lửa. Perkz, kẻ thống trị đường giữa rồi sẵn sàng chuyển xuống ID chỉ để mở đường cho đồng đội. Jankos, gã điên làm chủ khu rừng. Caps, một thiên tài bền bỉ. Reckless, cái tên không cần nhiều lời giới thiệu, hay thậm chí là những Mystics Wonder. Họ mang tâm lý không sợ trời, không sợ đất, sẵn sàng đọ kỹ năng, đọ ý chí với bất kỳ khu vực nào. Họ không ngại đem những quân bài mà không ai sử dụng, bởi họ tin rằng mình có thể khiến sự khác biệt này trở nên hiệu quả. Dù thua, họ vẫn ngẩng cao đầu. Dù bị vùi dập, họ vẫn quay lại chiến đấu tiếp. Đó là tinh thần làm nên một thế hệ huyền thoại vàng son đầy máu lửa của trời Âu. Còn hiện tại thì sao? Không có bất kỳ tuyển thủ nào mang được cái tinh thần đó ra quốc tế. Họ bước ra sân khấu với vẻ dè dặt, loay hoay. Những người còn sót lại từ thế hệ vàng như Caps cũng chỉ còn là ánh sáng chiều tà trong một khung cảnh đã vụn vỡ. Một cánh én không thể làm nên mùa xuân, và Caps dù có cố gắng gồng gánh vẫn không thể chống lại sự mờ nhạt và thiếu cảm hứng của một tập thể G2 rệu rã. LEC lúc này không chỉ thua LCK hay LPL, bởi điều đó là hiển nhiên. Họ thậm chí còn đang thua cả LCS về thái độ thi đấu. Nhưng đại diện Bắc Mỹ từng là trò cười, giờ lại mang tinh thần ly lợm và quả cảm hơn chính những người châu Âu từng khinh thường mình. Một khu vực không có đủ bản lĩnh, không có cá tính mạnh mẽ, không có thế hệ kế cận, đó cũng là khu vực đang chết dần. Và đáng buồn thay, đó là thực trạng của LEC. Muốn đi xa ở quốc tế, trước hết phải sống sót tốt ở khu vực của mình. Nhưng với LEC hiện tại, môi trường nội địa dường như không còn là nơi đủ khắc nghiệt để rèn giũa những chiến binh đích thực. Chất lượng tổng thể của giải đấu đang ngày càng phân hóa rõ rệt. Các đội cửa trên như G2, Fnatic hay Mcoy vẫn giữ được vị trí, nhưng họ không phải chịu áp lực từ phần còn lại của giải đấu để tiến hóa. Những đội ở nửa sau thì lại quá yếu, thiếu mục tiêu dài hạn, luân chuyển nhân sự liên tục và gần như không tạo ra bất kỳ thử thách nào cho các đội nhóm đầu. Sự phân hóa cạnh tranh này khiến ngay cả các nhà vô địch của LEC cũng chỉ đang chạy trong một cuộc đua giả lập. Khác với LCK, nơi đương kim vô địch thế giới có thể dễ dàng thua 0-2 trước một đội đứng gần cuối bảng, hay LPL, nơi các đội có thể bị định sẵn nửa còn lại của mùa giải ngồi chơi xơ nước nếu sảy chân. LEC giờ đây là vùng an toàn, không ai thực sự bị đào thải, không ai thực sự bị đẩy tới giới hạn, và điều đó khiến các đại diện khi bước ra quốc tế đều rơi vào tình cảnh thiếu va chạm, thiếu ngưỡng chịu đựng, thiếu độ thích nghi. Trớ trêu thay, trong khi chất lượng giải đấu ngày càng lỏng lẻo, thì thứ duy nhất chưa bao giờ mất đi lại chính là tình yêu vô điều kiện từ các khán giả châu Âu. LEC vẫn sở hữu một lượng người hâm mộ trung thành cuồng nhiệt bậc nhất thế giới, những người sẵn sàng lấp đầy nhà thi đấu, hò reo tên đội tuyển của họ dẫu cho cả thua tan nát. Những tràng pháo tay, những tiếng reo hò, tất cả vẫn nguyên vẹn như những năm 2019-2020, hay thậm chí là trước đó rất nhiều. Sự mâu thuẫn đó khiến trái tim của người yêu Liên minh châu Âu nhói lên hơn bất kỳ khu vực nào khác. Không ai trách G2, cũng không trách Mcoy, bởi họ đã chơi hết sức. Nhưng khi nhìn lên bản đồ thế giới và nhận ra LEC giờ chỉ còn là cái bóng của quá khứ, người ta mới giật mình tự hỏi, lục địa già đã mất vị thế từ bao giờ? Liên minh chuyên nghiệp không chỉ hấp dẫn bởi những nhà vô địch, mà còn vì sự tồn tại của những kẻ thách thức dám ngẩng cao đầu, đạp lên mọi định kiến để lập lại trật tự. Và suốt nhiều năm, châu Âu từng là biểu tượng cho tinh thần đó, nổi loạn, bất cần nhưng đầy cảm hứng. Ngày G2 2019 đạp đổ SKT tại bán kết World lẫn MSI, thế giới đã tin rằng
LEC có thể tạo nên một cú sốc vĩ đại, và điều này đến giờ vẫn còn nguyên, bởi không đặt hy vọng thì sẽ không có thất vọng khi thua. Thế nên, dù hiện tại LEC đang rơi vào một trong những giai đoạn u ám nhất lịch sử, vẫn có lý do để ta tin rằng một ngày nào đó châu Âu sẽ lại trỗi dậy. Họ không nhất thiết phải vô địch, nhưng đủ để khiến LCK và LPL lo sợ, đủ để khơi lại khát khao chinh phục trong lòng những cầu thủ viên trung thành. Liên minh cần một LEC như vậy, một LEC biết thách thức số phận, dám lội ngược dòng, và một lần nữa khiến thế giới phải nhớ đến mình.